Good morning. Hello cả nhà, hello, welcome back Nhân Phan Cuộc Sống Mỹ một lần nữa. Ngày thứ hai đi làm của một năm, đếm chắc đủ 365 ngày rồi, trừ ra những ngày cuối tuần. Ok, bữa nay là nhiệt độ 40, cao nhất là 56, cho hết nguyên tuần này là từ 50 cho 30, 50 30 50 30 kéo dài cho hết tuần đó quý vị. Rất là lạnh. Bà con mình thận trọng nha. Nếu mà ai có cây cối nhiều thì mình nên thủ cho nó một cái hít nhỏ nha, chứ không là nó sẽ bị chết cống trong cái greenhouse hoặc là cái patio của mình. Thì sofa so good của mình năm nay có tiến hành xài thêm một cái hít dầu đó, thì thấy cũng đỡ, hít điện nó đỡ chạy hơn chút. Thì hai cái nó hòa tối với nhau thì cũng được, cũng đỡ tiền điện cho mình. Ok, em bắt đầu. Let's go. I-35 east southbound at 3040 Round Grove. Two right lanes are blocked off for a wreck and a 20 to 25 minute backup there to Fox Avenue. North Bay 20 eastbound on Highway 26. Looks like that one's taken away two right lanes and slow back to Meadow Lake. First traffic on the ones. I'm Monty Cook. Trời mưa hôm qua tới bữa nay đó bà con mình. Thì trận mưa này kéo dài rất là lâu. Cái thời tiết ở đây nó khắc nghiệt, là vừa mưa mà vừa lạnh nữa. Thời tiết bữa nay sẽ là sương mù, mây, nguyên ngày không có nắng. Mưa sẽ quay trở lại vào ngày thứ 6 của tuần này. Nay mới thứ Tư thôi. A federal appeals court ruled Texas emergency rooms are not required to perform life-saving abortions. The Emergency Medical Treatment and Labor Act was referenced by Federal Department of Health and Human Services, reminding hospitals of obligations to provide stabilizing care after Roe v. Wade was overturned. Texas sued with its new so-called nói về tranh cãi về vấn đề phá thai của Texas của mình nữa. Có bà thẩm phán là cho phép phá thai. Cho phá thai của cái năm rồi, tại vì cái thai nhi có vấn đề. Nhưng mà Texas thì không được phá với cái thời hạn là cái thai nhi bao nhiêu tháng. Ok, cái vấn đề động đất đầu năm của Nhật Bản đó, 53 người chết đó. Hai chiếc máy bay đụng nhau của Nhật, một chiếc máy bay dân sự 300 mấy chục người thoát, còn máy bay kia thì hình như phi hành đoàn chết 7 người. Đầu năm mà động đất bên Nhật Bản rất là thương tâm nha quý vị. 7.6. Right call at the end of the Cowboys-Lions game on Saturday night at AT&T Stadium. I guess it depends on who you talk to. But the NFL said the players, not the refs, bear the burden in this. From our Mullen & Mullen law firm, Sportsnet MC Bland, former NFL coach Rex Ryan, and he's not happy about this video that's come out to teams in the National Football League saying the players are the ones responsible. We're putting blame on the players. Stop. The players did everything right. Quit covering somebody's butt and tell it the way it is. Be a man and take responsibility. It's BS. I agree with him 100%. Rex Ryan, his take on what happened, and then you've got Walt Anderson, the NFL senior VP, said it's the responsibility of the players to make sure that the officials are aware of a change in their status if they report into the game, where the Lions thought that was a given. They thought they had scored to win this game.
place, and his crew apparently won't be getting a postseason assignment. Pat McAfee maybe summed it up best on his show, saying it's time for officials to be hired full time. That's your check on sports. I'm Steve Lamb. Nói về vấn đề mà ông trọng tài xử của cái đội Cowboy với đội Detroit Lions chơi từng rồi. Các Lions chơi 2 điểm để thắng cái game đó, nhưng mà trọng tài không cho thì nó đang ngã ngủ về bế bên trọng tài, là lỗi trọng tài, là do cái người chơi không có ra để báo cáo là ông, cái người chơi đó báo cáo là hợp lệ để chơi cái like that this is going to go on through 2024. Benjamin Netanyahu, the Prime Minister, said that the war will continue until they have gotten Hamas out of any sense of control whatsoever. They're trying to wipe them all out. Right. They came out with a war. Ok, và quay trở lại chiến dịch của năm 2024 do Thái, ông Netanyahu tiếp tục là càn quét băng khủng bố Hamas ra khỏi cái dãy Gaza. Attack killed 1,200 people, and a lot of people have been asking the question. A lot of Israelis have asked the question: how did this get past you? Yeah. How did you not see this coming? How did they do all of these obvious preparations, right, and you guys didn't know about it? And well, the reality is, it was the same principle that Osama bin Laden used toward the end of his life. He just didn't use anything technical because he knew it could be monitored. Sure, it could be hacked. They got around, you know, some of the most sophisticated defense systems in the world, arguably, which is, I guess, why so many people are wondering, well, how did this happen? Yeah, everybody, you think of the Israeli Defense Force and the Mossad and the intelligence over there, you say those are people you don't want to mess with, but they're human beings like anybody else. Well, that has had a toll on the popularity of Benjamin Netanyahu. And the poll says that 15%, only 15% of Israelis want him to stay in office after the war on Hamas has ended. Now, they all support his strategy of crushing the militants in the Palestinian enclave. According to the poll, that's the vast majority of people. Absolutely, you're in till you get rid of these people. Afterwards, it's been fun. Yeah, that's it. They want them out. Yeah, it's time for you to go. Which reminds me, and I'm not making a comparison here, I'm just using this as an example. At the end of World War II, the British voted Winston Churchill out. Okay. Before the war in the Pacific was even over. They decided, well, the war in Europe is over, and they voted him out. And so it's not unusual for people to say, this guy's a good war leader, but we don't want him to be our peacetime leader. Right, we need something new, something fresh. Yeah, it's time. And they had made it clear that they wanted a proper social welfare state. And so they voted in somebody else to bring in a bunch of welfare programs, which is pretty much bankrupt. Vấn đề bên Do Thái đó thì ông Netanyahu, ông có cảm nhận như là cái người dân Do Thái vẫn ủng hộ ông 15% after, sau khi trận chiến sẽ kết thúc, người ta có thể bầu ông ra khỏi cái văn phòng. In Colorado, the Secretary of State said you're off the ballot, and now he's back on the ballot. Yes. Michigan and California, where these have been brought forward, they said, no, we're not going down that road. He's on the ballot. Maine is the only one. Shanna Bellows is the Secretary of State. This is the only state that says Trump can't be on the ballot. And she's doubling down on this. Now, he's appealed this decision, but here's what she had to say. Do you have any concern taking Trump off the ballot risks tearing the country apart? Cái bà này ở Maine, cái bà thẩm phán hay là bà ở trong quốc hội của tiểu bang, bà này là bà kéo ông Trump ra khỏi cái phiếu bầu của tiểu bang đó đó. Không biết lý do tại sao mà mấy người này sợ ông Trump đến nỗi mà muốn tè trong quần luôn. Well, I mean, it's just pretty hard to wrap your brain around the logic. At any point in this, he's going to be reinstated. Now there's calls for her to step down or to be impeached. Well, there's always going to be that. That's how we do business now. Anytime somebody does something we like, impeach them. Make them go away. Yeah, which means just bring charges against them. But the Secretary of State, through all of this, has maintained that there's nothing else she can do.
that this had to be done. And I kept asking the question, based on what? There is nothing. There's nothing. He hadn't been convicted of anything. Nobody even involved in January 6th has been charged with insurrection. Even the people who went to jail, none of those people have been charged with insurrection. So how does she make the leap and say he was part of an insurrection? Sự ngôn quyền đang tranh cãi về vấn đề mà cái kéo ông Trump khỏi cái ven, cái tiểu bang ven để ông Trump khỏi phải được bầu, có nghĩa là kéo cái danh sách ông Trump ra khỏi phiếu bầu. Thì không có dựa lên bằng chứng nào mà để nói là ông Trump không đủ điều kiện hết. Thì bên đảng Dân Chủ dựa vô cái vấn đề mà 1/6 của cái năm mà ông bị ăn gian phiếu của ông Biden đó, ông Biden ăn gian đó, thì người dân thấy bất đồng với lại đi biểu tình mà nó đổ thừa cho ông Trump. Cái đó không có lý do gì dựa vô bất cứ cái bằng chứng nào mà ông Trump có phạm tội hết. Mà mình thấy cái đảng Dân Chủ là cái đảng làm cho đất nước này đảo lộn luôn. Tại vì thứ nhất mình thật sự nói là ai cũng biết là họ ăn gian cái đợt chiến rồi để cho ông Biden lên. Mình không nói là đảng nào phải không, nhưng mà thật sự lo cái chính trị của Mỹ và những người chính trị làm chính trị già cả rồi mang lại cho những cái tư tưởng có hại cho đất nước, có hại cho người dân. Họ ôm được cái quyền lợi của họ. Thứ nhất là quyền lợi, thứ hai nữa là cái sức mạnh mà gọi là đảng phái đó. Thì không biết lý do nào mà họ sợ ông Trump đến nỗi mà phải nói là muốn rất là sợ. Mình không biết dùng cái sự sợ hãi nó như thế nào, nhưng mà họ phải làm bất cứ một vấn đề nào để ông Trump khỏi phải tranh cử cho năm nay vào tháng 11 đó. Thì nếu mà làm như vậy mình mới thấy cái đảng Dân Chủ lộ ra được cái bộ mặt tồi bại của cái đảng Dân Chủ là không còn luật lệ nữa, làm bất cứ cái gì mà họ muốn. Thì mình là người dân thì em tha thiết kêu gọi quý vị, mình chỉ đi ra bầu thôi chứ giờ thật sự không biết làm bằng cách nào, mà chưa chắc cái phiếu bầu của mình nó đã đạt được cái mong muốn của mình nữa. Tại mình thấy được rồi, cái phiếu của mình bầu bên đây và nó chạy qua bên kia thì rốt cuộc bây giờ mình thật sự mình nói mình không tin tưởng thật sự, nhưng mà không tin tưởng không có nghĩa mình đi bầu. Ok, sáng của mình nghiên cứu về chính trị trước, nhưng mà thật sự nói cái nước Mỹ này sắp sửa banh rồi, do cái đảng phái nó làm, đảng Dân Chủ nó làm cho đất nước này xào xáo rồi. Thế nào chắc cũng phải có một cuộc nội chiến để giải quyết vấn đề thôi, chứ mình thấy không ổn rồi. Ok, em xin tổng chào, hẹn gặp lại ngày mai.